Trong trận động đất, tôi đã cứu em gái của bạn trai. Nhưng tôi lại bị tổn thương dây thanh âm, trở thành người câm. Cho đến ngày cưới, tôi mới biết. Người mà tôi tưởng là em gái lại là bạn thanh mai trúc mã của bạn trai. Khi tôi mở mắt, tôi quay lại 2 phút trước khi trận động đất xảy ra. Đối diện với khuôn mặt của bạn trai Phó Thế Quân, tôi không nhịn được. Đã tát anh một cái. Lực tay thật mạnh. Sư ý, em bị choáng sao? Sao lại đánh anh? Giờ là mấy giờ rồi? Anh ta mặt đầy nghi ngờ. Bạn gái ngoan ngoãn luôn chiều theo anh ta. Vậy mà lại dám trả lời lạc đề. 1 giờ 40 phút, sao vậy? Thời gian không còn nhiều. Còn 2 phút nữa là đến thời điểm động đất xảy ra. Không kịp nói thêm với bạn trai, tôi rút điện thoại và chạy thẳng tới ký túc xá nữ. Ở đó sóng điện thoại tốt hơn. Cô tiểu thư, sao lại có thời gian gọi điện cho tôi vậy? Giọng của Phát Tiểu Phong trêu chọc, có vẻ lười biếng. Tôi biết, lúc này anh ta đang chuẩn bị lái xe vào núi từ thị trấn. Thời gian rất gấp, chỉ có thể dùng đến biện pháp đặc biệt. Bởi vì tôi thích anh. Vì vậy anh phải đứng đợi ở quảng trường cho đến khi mặt trời lặn. Sư ý, em vừa nói gì vậy? Sao em lại ngây thơ như vậy? Tôi đã thừa nhận em là bạn gái của tôi rồi mà. Sao còn làm tôi giận như vậy? Chưa thể ăn trưa cùng em. Là vì tôi phải đến thăm nhà bạn tôi ở khu phố lớn. Anh ấy còn muốn ngủ. Mặt đất đột ngột chao đảo. Mọi thứ xung quanh rung lắc dữ dội. Tôi quay lại chạy. Anh ta cũng nhanh chóng nhận ra đó là động đất, còn chạy nhanh hơn cả tôi. Quá hoảng loạn, anh ta bị vấp phải chính mình. Tấm 11 măng của ngôi nhà bị lật lên, rơi trúng 2 chân của Phó Thế Quân. Anh ta như con thú cưng nằm dưới chân tôi. Sư ý, em gái tôi còn ở trong đó. Sao em còn không đi cứu cô ấy? Anh ta ngẩn người, không ngờ tôi lại từ chối. Còn tôi biết rõ chân anh ta hoàn toàn không sao. Vừa nói tôi vừa giúp anh ta dọn mảnh ngói. Anh đi cứu người đi, tôi sẽ đi báo cảnh sát. Chân tôi không cử động được. Sư ý, em là một cô gái tốt đúng không? Thật là ấn tượng, chính Lan rất mến, cô ấy cực kỳ mến em lắm. Phó Thế Quân vẫn không từ bỏ. Dùng đạo đức để ép tôi à? Tiểu sư, cô đi nhanh lên, đi ra sân đi. Hôm nay nghỉ học, không có học sinh ở lại trường. Đúng rồi, hôm nay là Tết Đoan Ngọ. Cả trường đều nghỉ. Phó Thế Quân đi thăm nhà bạn anh ta. Sao lại biết chính Lan ở trong ký túc? Kiếp trước tôi chỉ lo cứu người, đến nỗi không nhận ra mình đã rơi vào bẫy. Tôi nhìn chằm chằm vào anh ta. Về cuộc đối thoại vài giây trước, Phó Thế Quân lặng lẽ nuốt xuống. Anh Hào, tôi bị thương ở chân. Vì vậy không thể tự đi được. Giáo viên thể dục đưa anh ta ra sân vận động. Qua một lúc, đội cứu hộ đến. Các nhân viên tìm kiếm hỏi có ai bị mắc kẹt không. Đồng chí, đồng nghiệp tôi nói em gái anh ấy bị mắc kẹt trong ký túc xá nữ. Anh. Được rồi. Sư ý, chính vì em không quan tâm đến sinh mạng người khác, vì vậy chính Lan hiện giờ gặp nguy hiểm. Em biết không? Và em còn đang giận dỗi như tiểu thư. Không chịu lên xe cứu thương, chỉ muốn ai đó bế em lên. Cô gái dịu dàng hiền thục của sư ý đâu rồi? Trong trận động đất, tôi đã cứu em gái của bạn trai. Tôi bị tổn thương dây thanh âm, trở thành người câm. Cho đến một ngày tôi mới biết. Người mà tôi tưởng là em gái lại là bạn thanh mai trúc mã của bạn trai. Quay lại lần nữa. Trở lại ngày động đất đó. Anh ta khóc lóc cầu xin tôi cứu em gái anh ta. Tôi quay người chạy đến khu đất trống. Tôi lớn tiếng thổ lộ với bạn thanh mai trúc mã. Điên rồi, mang tôi đi đi. Tôi không muốn ở cùng anh ta. Đồ điên, anh ta ngay lập tức ôm tôi vào lòng, bước ra ngoài. Phó Thế Quân vươn tay kéo tôi lại bị anh ta đánh một cú. Cơn giận khiến chân tôi cũng khỏi đau. Tôi bật dậy từ giường. Cậu làm gì vậy? Người sư ý thích là tôi. Chuyện này không liên quan đến anh. Anh xem thử xem, anh đã xúi giục sư ý đến mức nào rồi. Anh là cái gì chứ? Tôi chỉ nghe theo cô ấy. Tôi chủ động quàng tay qua cổ Phong Phong. Anh ta nâng tôi lên một chút, ôm tôi chặt hơn, nhưng lại đá một cú vào người không ngừng làm phiền. Phó Thế Quân đau đớn nghiến răng.
như một con sâu lượn lờ trên đất. Trong hành lang của bệnh viện, tôi và Phong Phong ngồi cạnh nhau. Tiểu thư, em vì người khác mà thích tôi. Loại chuyện quái đản này mà cũng nói ra miệng, như là những lời nói dối hồi nhỏ. Phong cách của một người đàn ông không đáng tin. Cười cợt, giọng điệu đầy vẻ vô trách nhiệm. Thực ra là tôi cứu anh ta. Kiếp trước, anh ta mất đôi chân trong trận động đất. Từ đó ý chí anh ta suy sụp. Anh ta cắt đứt liên lạc với tất cả bạn bè, bao gồm cả tôi. Cho đến khi tôi tổ chức đám cưới, anh ta mặc đồ lịch sự đến tham dự. Sau khi bị tàn tật, Phó Thế Quân giúp tôi phá án. Nhưng bạn bè xung quanh tôi đã sớm tan rã. Chỉ có những người không đáng tin mới đến dự đám cưới của tôi. Lúc đó mới hiểu, anh ấy mới là người bạn chân thành. Thực ra tôi biết cậu lo lắng cho tôi. Kết thúc cứu hộ, Phó Thế Quân cũng về từ quê. Anh ấy dẫn theo Phó Thắng Lan, người bị què, đứng chặn tôi ở cửa biệt thự. Sư ý chị, tại sao không đến bệnh viện thăm tôi? Chân tôi sau này sẽ không đều nữa. Việc phục hồi sau này cần 200.000. Đây là người đến đòi nợ. Chỉ có 200.000 thôi. Chỉ là tiền mua một chiếc dây chuyền trên cổ tôi. Nhưng tôi không muốn trở thành con ngốc trong chuyện này. Đó không phải là số tiền nhỏ đâu. Thật là tinh quái, sư ý, cô nhát gan, thấy chết không cứu cũng thôi. Giờ mà bỏ chút tiền giúp em gái mà cũng do dự thế này. Cô thế này, tôi phải xem lại mối quan hệ giữa chúng ta rồi. Con thú cưng bị nuông chiều, cứ nghĩ mình là người quan trọng. Anh trai, đừng giận chị em. Là lỗi của em. Hai người bắt đầu diễn kịch. Tôi chỉ còn cách phá vỡ màn kịch. Được rồi, tôi sẽ cắt tiền hỗ trợ du học của cậu trai. Đưa tiền cho em chữa chân được không? Ý cô là gì? Đi du học anh chẳng phải đã quyết định từ lâu sao? Cô biết tôi đã cố gắng bao lâu để ra nước ngoài mà. Gia đình gửi tôi đi học. Anh ta nói lo lắng cho tôi. Ngày nào cũng đi làm thêm để tiết kiệm tiền cho tôi đi du học. Nhưng số tiền ấy chẳng đủ để mua vé máy bay đi về. Vậy là tôi lừa anh ta rằng gia đình tôi sẽ trả phần tiền ấy. Thực ra là tôi rút tiền từ quỹ nhỏ của mình. Ngày xưa tôi bị mê muội, giờ mới tỉnh ngộ. Anh ta đâu phải vì tôi mà cố gắng. Anh ta là vì tương lai của chính mình. Anh nói làm thêm để tiết kiệm tiền về máy bay đúng không? Nhưng mà em gái nuôi của anh năm nay 18 rồi. Nếu bị tật nguyền thì sao? Tôi nghiêng đầu nhìn Lan Lan, ôm lấy chân bó bột. Giống như hồi đó, tôi không nói được gì, chỉ có thể ú ớ cho qua chuyện. Còn anh ta nín cười, trốn sau cánh cửa phòng bệnh, nhìn người như cá bị mổ. Anh trai, em không muốn cả đời chỉ sống hai chân như vậy được. Lan Lan, đừng sợ. Chị chỉ đang giở trò hư hỏng thôi. Lan Lan, em thích giả vờ. Vậy thì tôi sẽ xé mặt nạ của em ra. Phó Thế Quân đưa ra hai lựa chọn cho anh. Một là sư gia tiếp tục tài trợ cậu học xong đại học. Anh từ bỏ du học để chữa chân cho cô ấy. Hai là để cô ấy phải sống tật nguyền cả đời. Lần này, anh sẽ chọn như thế nào?